đối diện và vượt qua khó khăn, hành trình trưởng thành của tâm. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Trong cuộc đời, mỗi người chúng ta đều có một hành trình riêng. Có lúc vui, có lúc buồn, và cũng có những thời điểm tưởng chừng như chẳng thể vượt qua. Nhưng cuộc đời, theo lời Phật dạy, chính là một người thầy nghiêm khắc, với những bài học sâu sắc để rèn luyện chúng ta. Qua những thử thách ấy, ta học được cách đối mặt và vượt qua, để tâm thêm vững, trí thêm sáng và lòng thêm nhân từ. Câu chuyện về vị sư và thử thách khắc nghiệt của ông. Tương truyền rằng, một vị sư già đã sống trên ngọn núi cao. Mỗi ngày, ông đều bước lên những bậc đá gồ ghề để đến đỉnh núi, nơi ông ngồi thiền và nhìn xuống dòng sông chảy xiết bên dưới. Một ngày kia, một cậu thanh niên đến xin theo học để tìm con đường giải thoát và an lạc. Khi thấy cậu thanh niên quyết chí theo học, vị sư chỉ tay về phía con đường quanh co dẫn lên đỉnh núi và nói: "Con hãy theo ta lên đó, nhưng hãy mang theo viên đá nặng này." Cậu thanh niên nhìn viên đá lớn, thoáng ngạc nhiên nhưng không thắc mắc, rồi cẩn thận mang theo. Đường lên đỉnh núi dài và đầy khó khăn, với bao lần cậu suýt ngã vì viên đá đè nặng trên vai. Nhưng cậu vẫn gắng gượng, vượt qua từng bước một. Khi lên đến đỉnh, cậu đặt viên đá xuống, thở phào nhẹ nhõm. Vị sư chỉ mỉm cười và nói: "Cuộc đời cũng như con đường con vừa đi qua. Viên đá chính là những thử thách mà mỗi người đều phải gánh chịu. Có những khó khăn đè nặng tâm hồn ta, nhưng nếu ta đủ kiên nhẫn và không từ bỏ, ta sẽ dần vượt qua và đặt gánh nặng xuống để thanh thản hơn." Bài học từ khổ đau, bài thiền định của trái tim. Trong cuộc sống, không ai có thể tránh được đau khổ. Có người đau vì mất mát, có người đau vì bệnh tật, có người vì cô đơn, có người vì thất bại. Nhưng, như lời Phật dạy, khổ đau không phải là điều xấu xa, cũng không phải là kẻ thù. Thay vào đó, khổ đau là bài thiền định của trái tim, là ngọn lửa rèn luyện để chúng ta hiểu được giá trị của lòng từ bi và sự kiên nhẫn. Một câu chuyện khác kể về một người nông dân nghèo phải vật lộn qua những mùa màng khắc nghiệt. Ông ta mất đi mùa lúa vì hạn hán, mất cả gia súc vì bão lũ. Nhưng mỗi lần gặp biến cố, ông chỉ lặng lẽ ngồi xuống, nhắm mắt và thầm nhủ: đây là thử thách mà đời trao cho mình. Mình không thể chọn được thời tiết, nhưng mình có thể chọn cách ứng xử. Dần dần, ông tìm cách xoay sở, làm việc chăm chỉ hơn, và mùa vụ dần trở lại. Khó khăn đó dạy ông rằng, trong cuộc đời, ta có thể gặp nghịch cảnh, nhưng ta có quyền lựa chọn cách đối diện với nó. Nếu ta kiên định và không ngừng cố gắng, thì chẳng khó khăn nào là mãi mãi. Tâm bất biến giữa dòng đời vạn biến. Cuộc sống vô thường, có lúc khắc nghiệt như sóng biển dữ dội. Nhưng như lời Phật dạy, tâm của chúng ta là dòng nước trong, tĩnh lặng, không nên bị xáo động bởi sóng gió bên ngoài. Trong mọi hoàn cảnh, hãy giữ vững tâm mình, để không bị kéo đi bởi những cảm xúc tiêu cực. Một lần nữa, ta hãy học từ câu chuyện của người nông dân. Dù gặp biến cố, ông vẫn giữ vững niềm tin rằng khó khăn chỉ là một phần của hành trình. Nhờ vậy, ông có thể vượt qua nghịch cảnh và cuối cùng tìm được bình an trong tâm hồn. Cuộc đời dạy ta rằng, chỉ khi chúng ta biết dừng lại để nhìn nhận và bình thản trước khổ đau, ta mới có thể trưởng thành. Phật từng nói, không có ngọn núi nào quá cao đối với người có quyết tâm trèo lên, không có thử thách nào quá lớn đối với người biết kiên nhẫn đối diện. Vậy nên, khi đối diện với nghịch cảnh, đừng oán trách, đừng tuyệt vọng. Hãy coi đó là cơ hội để rèn luyện tâm và trưởng thành. Cuộc sống, hành trình vượt qua bản thân. Khó khăn trong đời không phải là rào cản, mà là bậc thang để ta bước lên. Phật dạy rằng, mỗi thử thách đến với chúng ta đều có nguyên nhân và đều mang lại bài học. Nếu chúng ta biết nhìn nhận, ta sẽ thấy mỗi biến cố đều giúp ta trưởng thành hơn, mạnh mẽ hơn. Như người nông dân trong câu chuyện trên,
ông ta không để nghịch cảnh đánh bại mình. Mỗi lần đứng lên, ông lại học thêm điều mới, trở nên mạnh mẽ hơn. Và khi đến cuối cuộc đời, ông nhận ra rằng chính những ngày tháng khó khăn đã dạy ông biết quý trọng hạnh phúc bình dị. Buông bỏ gánh nặng, tìm bình an. Đời người ngắn ngủi, khó khăn rồi cũng sẽ qua, chỉ cần chúng ta không từ bỏ. Phật dạy rằng khi biết buông bỏ gánh nặng và không bám víu vào những đau khổ, lòng ta sẽ thanh thản hơn. Đừng để những khó khăn làm ta mất đi niềm vui sống. Hãy luôn giữ vững niềm tin, vì sau cơn mưa, trời sẽ sáng. Như câu chuyện của vị sư và cậu thanh niên, khi đến đỉnh núi và đặt xuống viên đá, ta sẽ cảm nhận được sự nhẹ nhàng mà chỉ những ai trải qua thử thách mới hiểu. Khó khăn là một phần của hành trình sống, giúp ta tìm thấy sự bình an sâu thẳm bên trong. Kết thúc hành trình và thông điệp yêu thương. Thật vậy, Phật dạy rằng không ai có thể cứu mình ngoài bản thân mình, không ai có thể dẫn mình ngoài chính mình. Hành trình cuộc đời này là hành trình vượt qua bản thân, vượt qua những khó khăn, nghịch cảnh và tìm thấy bình an, hạnh phúc từ chính bên trong tâm hồn mình. Vậy nên, khi đối diện với khó khăn, hãy bình thản đón nhận và nhìn vào chính mình để tìm thấy sức mạnh vượt qua. Mọi thử thách chỉ là bài học, và ta chính là người quyết định tâm mình có thể vững vàng, bình yên trong mọi hoàn cảnh hay không. Hãy bước đi với sự kiên nhẫn, chậm rãi nhưng chắc chắn, và hãy biết rằng những khó khăn hiện tại sẽ là nền tảng giúp ta trưởng thành. Để khi nhìn lại, ta sẽ biết trân trọng những ngày tháng đã qua, trân trọng những nỗ lực không ngừng nghỉ của bản thân. Kính mời quý vị cùng chiêm nghiệm và rút ra cho mình những bài học quý giá từ những lời dạy này của Phật. Chúng ta, trong hành trình cuộc đời, đều phải đi qua những con đường gập ghềnh, nhưng hãy luôn tin rằng nơi cuối con đường ấy là bình yên, là an nhiên của tâm hồn đã học cách vượt qua sóng gió. Sống ở hiện tại, lời dạy của Đức Phật. Kính thưa quý vị, trong cuộc đời ngắn ngủi này, chúng ta ai cũng có những lúc ngẩn ngơ suy nghĩ về quá khứ hoặc lo lắng cho tương lai. Nhưng liệu chúng ta có nhận ra rằng mỗi phút giây qua đi đều là một phần của đời sống mà chúng ta không thể lấy lại? Hôm nay, tôi xin chia sẻ một câu chuyện với quý vị, một câu chuyện về việc sống trong hiện tại, trân trọng từng khoảnh khắc như lời dạy của Đức Phật. Câu chuyện về một vị sư già và học trò trẻ. Ngày xưa, có một vị sư già đã sống đến tuổi gần đất xa trời. Ngài được mọi người kính nể vì trí tuệ và lòng từ bi rộng lớn. Một ngày, người học trò trẻ đến bên sư phụ, trông cậu đầy vẻ lo âu. Vị sư nhẹ nhàng hỏi, con đang lo lắng điều gì? Người học trò đáp, con sợ ngày mai, sư phụ à. Con sợ thất bại, sợ mất mát, và cũng không ngừng nghĩ về những sai lầm trong quá khứ. Con thấy mình lạc lõng, không biết làm sao để sống thật an yên. Sư phụ mỉm cười, dẫn người học trò đến bên một cây đại thụ và bảo, con hãy nhìn cái cây này, nó không nghĩ về quá khứ cũng chẳng lo về tương lai, mà chỉ sống trọn vẹn từng ngày. Mỗi chiếc lá xanh thắm vươn lên đón ánh nắng ban mai, rồi rơi rụng theo gió, như cuộc đời đi qua nhưng không bao giờ nuối tiếc. Rồi vị sư lại nói, Đức Phật từng dạy rằng thời gian trôi qua rất nhanh, con người chúng ta luôn bị mắc kẹt giữa những thứ đã qua và điều chưa tới. Nhưng khi con biết sống trong hiện tại, mọi lo lắng sẽ tự tan biến. Quá khứ đã là giấc mộng, tương lai thì chưa tới, và chỉ có giây phút này là thực sự quý giá. Bài học từ câu chuyện sống ở hiện tại. Thưa quý vị, đời người không phải là mãi mãi. Cuộc sống như ngọn nến chập chờn, mỗi phút giây là một món quà mà chúng ta cần trân trọng. Có lẽ nhiều người trong chúng ta từng tự nhủ rằng tôi sẽ hạnh phúc khi đạt được điều này hay khi có điều kia. Nhưng chúng ta quên rằng hạnh phúc không phải đích đến, mà chính là hành trình.
Cái chúng ta có thể kiểm soát chính là giây phút này, là hiện tại, là những điều ngay trước mắt. Khi ta cứ lo lắng về tương lai, ta như người đứng trên đỉnh núi cao, nhìn xuống vực thẳm, lòng đầy sợ hãi. Còn khi ta cứ hoài niệm quá khứ, ta giống như người cầm nắm một nắm cát, càng siết chặt, cát lại trôi qua kẻ tay nhanh hơn. Quá khứ đã qua, và tương lai thì còn xa xôi. Suy ngẫm về hiện tại, mỗi giây phút là duy nhất. Phật dạy rằng cuộc đời là vô thường, tất cả đều biến đổi. Đừng đợi đến ngày mai để bắt đầu sống thật sự. Hãy tự hỏi mình, ta đang thật sự có mặt trong giây phút này hay không? Đã bao lâu rồi ta ngồi bên người thân mà vẫn vướng bận suy nghĩ, chưa từng lắng nghe họ một cách trọn vẹn? Đã bao lâu rồi ta làm việc mà chưa từng tập trung trọn vẹn vào công việc ấy? Chỉ khi nào ta biết đặt tâm hồn và trái tim vào giây phút hiện tại, ta mới thấy cuộc sống thật phong phú. Sự sống không phải nằm ở số năm mà ta đã sống, mà nằm ở chất lượng của từng phút giây ta trải qua. Thực hành để sống an nhiên. Vậy làm sao để sống trong hiện tại? Đức Phật đã chỉ dẫn con đường thực hành thông qua thiền định và chánh niệm. Thiền là cách để ta tập trung vào hơi thở, vào mỗi nhịp đập của trái tim. Khi ta lắng nghe hơi thở của chính mình, ta quay về với hiện tại và những lo âu tan biến. Có một cách thực hành đơn giản mà ai cũng có thể thử vào mỗi buổi sáng. Khi tỉnh giấc, hãy ngồi yên một chút, chú tâm vào hơi thở và chào đón ngày mới với tâm thế biết ơn. Để rồi mỗi lúc căng thẳng, chỉ cần hít thở sâu, quay về với hiện tại, ta sẽ tìm thấy an lạc. Kết thúc bằng lời khuyên từ Đức Phật. Kính thưa quý vị, đời người như một chuyến xe qua những bến đỗ. Đừng vội vã, cũng đừng dừng lại quá lâu ở bến nào. Hãy bước đi nhẹ nhàng, hãy để tâm trí tựa như dòng sông chảy, lúc nào cũng tiếp tục hướng về phía trước, không vướng bận điều gì đã qua. Lời Đức Phật đã dạy, quá khứ đã qua, tương lai chưa tới, chỉ có hiện tại là nơi sự sống thực sự hiện diện. Chúng ta hãy ngưng đuổi theo hư ảo, quay về với những điều thật sự quan trọng ngay bây giờ. Hãy sống với lòng biết ơn, tận hưởng từng khoảnh khắc và tìm thấy hạnh phúc trong từng nhịp thở. Xin cảm ơn quý vị đã lắng nghe và chúc quý vị tìm thấy bình an trong hiện tại.